Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series thực hành tâm tốt. Tập 5. Bí quyết sống chung hạnh phúc. Trong tập trước, người nghe đã được dẫn dắt để nhìn sâu vào mối liên hệ giữa mình và muôn loài, để thấy rằng đời sống không tồn tại tách biệt và lòng biết ơn là nền tảng quan trọng của tâm lành. Trên nền tảng ấy, tập này đi vào một lĩnh vực rất gần gũi với đời sống hàng ngày. Các mối quan hệ. Qua lời giảng của Đức Lama Zopa Rinpoche, tập này làm rõ vì sao tâm tốt, chứ không phải cảm xúc hay mong cầu, mới là yếu tố quyết định hạnh phúc khi sống chung. Trong đời sống, rất nhiều người tin rằng hạnh phúc trong các mối quan hệ đến từ việc gặp đúng người. Người ta tìm kiếm một người hợp tính, hiểu mình, thương mình và đáp ứng được mong đợi của mình. Nhưng thực tế cho thấy, dù có thay đổi bao nhiêu mối quan hệ, khổ đau vẫn lặp lại theo cùng một cách. Điều này khiến người ta bối rối và dằn mặt niềm tin vào hạnh phúc chung sống. Theo Phật Pháp, vấn đề không nằm ở việc gặp ai, mà nằm ở tâm của người đang sống trong mối quan hệ đó. Lama Zopa Rinpoche, bậc thầy lớn của Phật Pháp Tây Tạng, vị thầy tâm linh, nhà hoạn Pháp và là người sáng lập Tổ chức Phật Pháp Quốc tế FPMT, Tổ chức Bảo tồn Truyền thống Đại Thừa, thường nói rằng điều quan trọng nhất để sống chung hạnh phúc không phải là tình yêu theo nghĩa cảm xúc, mà là tâm tốt, hay còn gọi là good heart, tiếng Anh, nghĩa là tâm lành, tâm thiện. Ngài giải thích rằng một mối quan hệ có thể bắt đầu bằng hấp dẫn, bằng cảm xúc mạnh, nhưng nếu thiếu tâm tốt, thì sớm muộn cũng sẽ trở thành nguồn khổ. Tâm tốt không phải là yếu đuối, cũng không phải là nhẫn nhịn mù quáng. Tâm tốt, theo Phật Pháp, là một tâm biết nghĩ cho người khác, biết đặt lợi ích của kẻ khác ngang với lợi ích của mình. Trong bài giảng, Lama Zopa Rinpoche nói rất rõ rằng, nếu bạn có tâm tốt, thì dù ở đâu, với ai, bạn cũng có thể sống hạnh phúc. Ngược lại, nếu tâm đầy ích kỷ, đòi hỏi và chấp ngã, thì dù sống với người tốt đến đâu, mối quan hệ ấy vẫn sẽ đầy xung đột. Theo Phật Pháp, phần lớn mâu thuẫn trong hôn nhân và các mối quan hệ thân cận không đến từ vấn đề lớn, mà đến từ những va chạm rất nhỏ. Một lời nói không vừa ý, một hành động không đúng mong đợi, một cảm giác không được trân trọng. Nhưng gốc rễ của tất cả những điều đó là cái tâm luôn đặt tôi ở trung tâm. Lama Zopa Rinpoche gọi đó là tâm chấp ngã. Khi tâm chấp ngã mạnh, con người dễ nghĩ rằng mình đúng, mình bị thiệt, mình cần được ưu tiên. Từ đó, mỗi lời nói và hành động của người kia đều có thể trở thành mối lửa cho sân hận. Và chính lúc ấy, mối quan hệ bắt đầu trở thành chiến trường, thay vì là nơi nương tựa. Phật Pháp không dạy con người trốn tránh các mối quan hệ, mà dạy chuyển hóa tâm khi đang ở trong mối quan hệ. Theo Lama Zopa Rinpoche, sống chung với người khác chính là cơ hội lớn nhất để tu tập. Bởi vì chỉ khi có người đối diện, những tập khí sâu kín trong tâm mới lộ ra. Ngài từng nói rằng, người bạn đời, người thân hay người sống chung không phải là chướng ngại của con đường tu, mà chính là vị thầy giúp ta thấy rõ tâm mình. Khi bị tổn thương, bị trái ý, nếu biết quay về quan sát phản ứng của tâm, thì mỗi xung đột đều trở thành một bài học Pháp sống động. Trong bài giảng, Lama Zopa Rinpoche giải thích rằng, Good Heart không phải là khái niệm trừu tượng. Nó được thể hiện rất cụ thể trong đời sống hàng ngày. Biết nhường nhịn khi cần, biết lắng nghe thay vì chỉ cho đến lượt mình nói, biết nghĩ đến cảm xúc của người khác trước khi hành động. Những điều này nghe có vẻ đơn giản, nhưng lại là nền tảng của hạnh phúc lâu dài. Theo Phật Pháp, tình yêu nếu chỉ dựa trên cảm xúc thì rất mong manh. Khi cảm xúc thay đổi, tình yêu cũng lung lay. Nhưng khi mối quan hệ được xây dựng trên tâm tốt, thì ngay cả khi cảm xúc không còn như ban đầu, sự tôn trọng và trách nhiệm vẫn giữ cho mối quan hệ ấy đứng vững. Lama Zopa Rinpoche từng nói rằng, khi một người thực hành tâm tốt trong mối quan hệ, họ không chỉ mang lại an ổn cho người khác, mà chính họ cũng được lợi ích lớn nhất. Bởi vì tâm tốt làm cho tâm nhẹ, bớt căng thẳng, bớt phòng vệ. Và khi tâm nhẹ, khổ đau tự nhiên giảm.
Ở đây cần làm rõ để người mới học không rơi vào tà kiến rằng tâm tốt đồng nghĩa với việc chấp nhận mọi hành vi gây hại. Phật Pháp không khuyến khích chịu đựng trong vô minh. Tâm tốt phải đi cùng trí tuệ. Biết thương người khác không có nghĩa là để người khác tiếp tục tạo nghiệp bất thiện. Trong nhiều trường hợp, nói lời chân thật, đặt ra giới hạn rõ ràng cũng là biểu hiện của tâm tốt. Lama Zopa Rinpoche nhấn mạnh rằng động cơ là yếu tố quan trọng nhất. Nếu động cơ xuất phát từ sân hận và muốn thắng thua, thì dù lời nói có vẻ đúng, nó vẫn tạo khổ. Nhưng nếu động cơ xuất phát từ mong muốn giảm khổ cho cả hai, thì ngay cả những lời khó nghe cũng có thể trở thành phương tiện chữa lành. Theo Phật Pháp, sống chung hạnh phúc không phải là không có mâu thuẫn, mà là biết dùng mâu thuẫn để tu tập. Khi tâm tốt có mặt, mọi khó khăn đều trở thành cơ hội để bớt chấp ngã, bớt ích kỷ và lớn lên trong hiểu biết. Lama Zopa Rinpoche từng nói rằng, một người có tâm tốt thì ở đâu cũng là đạo tràng. Gia đình, hôn nhân, nơi làm việc, tất cả đều có thể trở thành nơi thực hành Pháp nếu tâm biết hướng về lợi ích của người khác. Cuối cùng, Phật Pháp chỉ ra rằng hạnh phúc chung sống không đến từ việc được đáp ứng, mà đến từ việc biết cho đi bằng một tâm lành. Khi con người thôi hỏi, tôi được gì, mà bắt đầu hỏi, tôi có thể làm gì để giảm khổ, thì mối quan hệ ấy tự nhiên đối chiếu. Và đó chính là bí quyết mà Lama Zopa Rinpoche luôn nhắc đi nhắc lại trong các bài giảng của mình. Không cần điều gì cao siêu, chỉ cần một tâm tốt. Nhưng chính điều tưởng chừng đơn giản ấy lại là nền tảng vững chắc nhất cho một đời sống chung hạnh phúc và an ổn. Trong tập tiếp theo, người nghe sẽ tiếp tục khám phá một nguyên lý quan trọng trong Phật Pháp. Chỉ cần một người thật sự tu tập, thật sự chuyển hóa tâm, thì cả mối quan hệ đã bắt đầu đổi khác. Tập sau sẽ giúp người nghe hiểu vì sao sự tu tập thầm lặng lại có sức cứu chữa lớn đến như vậy. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe về kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.